Chào nha. Ok, bây giờ set up Biru Korea với dây màu xanh này, với phần âm thanh của cái laptop. Ngày ta phân kỳ xót xa trong lòng nặng chiều tình thương, kỷ niệm đường Nam Sơn đầu tiên ta gặp gỡ, lương chúng ta vui buồn ta bên nhau, kinh xứ ba năm chiều mến Nam. Khi xa này có ai chia buồn sân bá sầu đau, còn buồn nào hơn trong lương sân bá. Biết nói sao khi biệt ly. 6721 lòng ta mến nhau hoài, khi Nam Sơn còn